Rồi, Khithorn. Just turn it around. You go backwards. Steer to the left, boat goes to the right. Steer to the right, boat goes to the left. Keep in mind that cable can twist all the way around. That's not good for the cable. So don't do that. Keep it unspooled. So don't He do used that before. Oh, well, I don't know if I remember, man. So, Julian, don't make fun of me, man. Enjoy. Okay. Romantic tour. Thank you. Đuôi, tốt sao? Hey, Captain. Mình đi sau bên này. Đây, mình có cái map. Cái map, okay. That's the good way. Julian, how am I doing? You're doing very good. Oh God. Thank you. Hey. Này nó im thiệt á, đã thiệt á. Đã ha, cái tiếng suối róc rách. Oh, so nice. This is so much different than last time. Wow, bữa nay á nó yên tĩnh thiệt á. Yên tĩnh hơn bữa mình đi. Với con vịt nó ngủ kìa em. Đâu anh? Kìa, hai con này bên đây nè. Oh yeah, bạn bè. Làng Khithorn của Hà Lan được xem là một trong những ngôi làng đẹp nhất thế giới, mang vẻ đẹp nhẹ nhàng, yên bình và đậm nét văn hóa của Hà Lan. Làng Khithorn nằm trong thành phố Overijssel, cách Amsterdam khoảng 100 km về hướng đông bắc. Nơi đây được ví như là một Venice của Hà Lan. Tên gọi Khithorn có được vào thế kỷ thứ 13, khi những người nông dân đào đất làm ruộng, họ đã đào trúng nhiều sừng dê rừng. Người ta nghĩ rằng đã chết từ trận lũ lụt năm 1170. Goat horn, sừng dê, hoặc là trong tiếng Hòa Lan Geitenhoorn, và từ từ được gọi ngắn lại là Khithorn. Những cù lao được nối nhau với những chiếc cầu gỗ để người dân bản xứ lúc đó có thể thu hoạch than bùn ở vùng đất này. Và để chuyên chở than bùn, họ đã đào mương và rạch, tạo nên cấu trúc của làng Khithorn hôm nay. Ngày hôm nay, Phi Tiễn và Ái Ni muốn mời quý vị cùng xuống chiếc xuồng con để xuôi theo các dòng sông rạch hiền hòa và ngắm cảnh hai bên làng dễ thương này nhé. Thời gian thật nhanh quá, nó cũng như chiếc thuyền vô định cứ trôi. Mới đó mà Phi Tiễn đã rời xa quê hương thân yêu của mình đã gần 30 năm rồi. Chẳng ai có thể hiểu thấu nỗi lòng của một con người xa xứ, mang tâm tư và một nỗi lòng tha hương. Cùng một dòng máu Việt Nam, nhưng Phi Tiễn và những người Việt Nam tị nạn cộng sản thường được họ khoác lên thêm cho những cái tên mỉa mai như bọn lưu vong, đám ba que, quân khát nước, bọn ăn mày dĩ vãng, bọn ngụy, hay nhẹ nhàng nhất là bọn bơ thừa sữa cặn. Và dòng sông vẫn trôi, con thuyền bấp bênh vẫn cứ lạc vào những vũng lầy. Những trái tim nhân hậu khắp năm châu đã đón chào những mảnh vụn của Việt Nam và gom lại để các cộng đồng Việt Nam quốc gia ngày một lớn mạnh và giàu đẹp ở một nơi mới, từ những vũng lầy như ngôi làng Khithorn này. Từ thở nhỏ miền sông nước, Phi Tiễn đã hiểu và thấy được lòng người và những ánh mắt chung quanh mình. Tôi không sợ hai tiếng lưu vong đâu, vì những lúc tôi ở ngay trên chính quê hương tôi, cùng với gia đình tôi. Mà nếu trong một ngày đẹp trời, họ sẽ gọi là gia đình của chế độ cũ, nhưng bình thường chỉ là bọn Mỹ ngụy. Thế thì có phải tôi đang lưu vong trên chính quê hương tôi đang ở hay không? Ngay lúc này, Phi Tiễn cùng với Ái Ni trên chiếc xuồng thiết rắn chắc trên con rạch êm đềm làm cho Phi Tiễn chợt nhớ ngay đến những con người và trái tim Việt Nam. Họ có đang vui không? Con cái họ có những tương lai gì? Và trong no đủ, và tâm hồn họ có khát vọng và đang lưu vong trên chính quê hương Việt Nam của mình hay không? Con thuyền lưu vong không chỉ một lần sau Sài Gòn sụp đổ, mà cuộc di cư trước khi đất nước chia đôi. Nhà thơ Trần Dần có đoạn viết như sau: tôi đã sống rã rời cân não, quãng thời gian như nhất chuyện đi Nam. Những cơn mưa rơi mãi tối sầm, họ lết thết ôm nhau đi từng mảng. Tôi nức nở giữa trời mưa bão, họ vẫn ra đi, nhưng sao bước rã rời? Sao họ khóc, họ có gì thất vọng? Đất níu chân đi, gió cạn áo bay về. Xa đất Bắc tưởng như rời cõi sống.
Nhạc sĩ Trầm Tử Thiên cũng có câu hát sau 1975 tại hải ngoại như sau: đời phiêu du đôi lúc ta lắng nghe, bàn chân đi lòng vẫn mong về. How are you? I'm doing good. Hey man, they're going after us. Bữa nay hớn hở vậy. Oh, that's so nice. Is the boat okay? The boat's okay. Yeah, they used to use boat like this, baby. Look. They used to use boat like that. It's all wooden. Right. Yeah. Nhưng mà em nhớ là mấy cái tàu của Việt Nam, tàu bè của Việt Nam nó có hai con mắt á. Em nhớ vậy. Mình giờ mình muốn tàu này có hai mắt, mình vẽ hai mắt lên thôi có gì. Này, người ta nói là phải vẽ hai con mắt mới đi đường nó đi. Trời, có ống ngồi với lơn tơn vậy đó. Nó không có nhìn. Trời ơi, anh thấy cưng thì thôi luôn. Sau mình sẽ lên một chút xíu nữa rồi mình mới quẹo bên phải. Mình mới quẹo ra. Dạ. Đi ra ngoài cái Mình sẽ đi ra cái khu mà cái có khu mà thiên nhiên á. người ta thiên nhiên mà người ta bơi nữa. Dạ, cái khu mà romantic route đó. Chừng trên đầu nha baby. Ôi cái này là thấp lắm luôn. Kệ cúi xuống nha. Ui dồi, cái này thấp hơn cái kia. Cái này thấp hơn á. Oh crap. Nó đâu có thấp dữ vậy đâu ha. Dịp vẻo, hồi xưa cũng thấp vậy, mình cũng đi. Bữa này mình trúng ngay trán là hết sảy luôn á. Yuli Music. Em nói nhạc của tụi nó chả có mắt liên quan đến cái cảnh thơ mộng này, nó làm còn bùm bùm thêm quỷ. Nghe nghe nhạc đây nè, mới hay nè. Tôi dắt đôi chiếu bông mà cõi lòng tan nát, bước chân đi như thể xác không hồn. Nước mắt tuôn rơi theo lá rụng bên gì baby? Bên đường. Bên đường hả? Mà anh không có hát cải lương được. Thấy hay mà. Em muốn lái không? Baby. Nè. Come on, baby. You can do it. Mấy phí nít nít lời. No, nhưng mà em lái đi, anh. Em không muốn lái thử hả? Nè. Look at. Cái này em thích ngồi hưởng à. Em chỉ quay, em cái dặn này cho ga thôi à, nên quẹo qua quẹo lại thôi. Dạ, nhưng mà em không có được ui lắm. Maybe later. Hả? Nhưng mà mình muốn chạy nhanh á thì hai đứa mình ở dưới này á thì nó nhanh hơn. Còn mình muốn chạy mà nó đầm đầm vậy thì em lên trên trước. Hi. Oh baby, em nhìn dễ thương quá à. Ai dạ, nhìn cưng quá dạ. Chưa có chào. Chưa có chào hả? Ok. Anh có cái này đẹp quá dạ baby ha, dễ thương quá. Mình sẽ đi một đoạn và mình chuẩn bị ra ngoài cái tới dòng sông á. Oh my god, em đứng lên chút nha. Có muốn hái bông súng không? Quay giờ. Vậy luôn á hả bà xã? Cánh đồng mênh mông đẹp quá honey. Anh nói thật với em là anh very happy today. Cưng ghê chưa? You love me. Yeah, I love you. Vừa quay hình mà vừa lái máy nữa.
Mình bị lặn quá ơi, baby. Oh my god. Lấy vô lùm vậy đó. Coi những cá sấu nó táp anh á. Tàu này là cái tàu ông già á baby. Nó đi chậm thì chậm vậy đó. Yeah. Ây da. Oh baby. Ơi bông súng quá trời luôn baby. Thấy không? Hải không à? Hải bỏ vô giỏ đem về nấu canh chua chiều nay không baby? You wanna do that? Quay được cái cọng bông súng cho em coi nè. Nhưng mà cái bông súng này nấu canh chua ngon á. Đúng không? Ừ. Đang đi thấy bông súng cái anh Phi Tiễn nhớ tới nồi canh chua. Yep. Bye. Bye bye bông súng. Rất mong những hình ảnh yên bình và những giây phút rất đời thường mộc mạc cùng với những tâm sự từ đáy lòng sẽ đưa Ái Ni và anh Phi Tiễn đến gần với quý vị khán thính giả hơn trong âm nhạc và cuộc sống. Ái Ni và anh Phi Tiễn rất trân quý những lời tâm sự, comment của các cô chú bác, anh chị em trong ngôi nhà mới này. Mong sẽ luôn có quý vị cùng bước theo những bước chân của hai vợ chồng trong những cuộc hành trình sắp tới.